Lâm Bình Chi, đoạn tình phu phụ. Nhạc Linh Sang, yêu trong đau khổ. Trong tác phẩm tiến hiệp nổi tiếng Tiếu ngạo giang hồ của nhà văn Kim Dung, vì sao Lâm Bình Chi sát hại hôn thê Nhạc Linh Sang ngay trong tuần trăng mật? Tịch tà kiếm pháp vì sao bị gọi là môn võ công âm độc? Hôn nhân giữa Nhạc Linh Sang và Lâm Bình Chi là giả tạo, nhưng tình yêu giữa họ liệu có hay không? Lúc này, trên chốn giang hồ, Đông Phương Bất Bại, giáo chủ Nhật Nguyệt Thần Giáo đang được xưng tụng là đệ nhất võ lâm cao thủ, với môn võ công kỳ ảo, kỳ hoa bảo điển, đoạt mạng đối thủ nhanh như điện xẹt. Các cao thủ gắt gao truy lùng pho kiếm lừng danh tịch tà kiếm pháp của nhà họ Lâm, với tham vọng giành ngôi bá chủ, đứng đầu ngũ nhạc. Trong đó có Tả Lãnh Thiền chưởng môn Tung Sơn, Nhạc Bất Quần chưởng môn Hoa Sơn. Việc Nhạc Bất Quần cự ái nữ Nhạc Linh Sang mở quán rượu gần Phước Oai Tiêu Cục, mục đích để dò la về tịch tà kiếm pháp, đã hữu duyên vô tình để cặp đôi Nhạc Linh Sang và Lâm Bình Chi lần đầu gặp nhau, tạo nên một mối tình khởi đi trong sáng lãng mạn, cuối cùng kết thúc trong bi thương, khốc liệt. Máu trong tử quán. Nhạc Linh Sang cùng nhị sư ca Lao Đức Nặc đóng vai ông cháu, mở quán rượu ở thành Phúc Châu để dòm ngó Phước Oai Tiêu Cục, dò la manh mối môn võ công lừng danh tịch tà kiếm pháp của nhà họ Lâm. Nơi Lâm Bình Chi là chàng công tử bảnh bao, đẹp mã với thú săn bắn, chơi bời. Trong quán, Nhạc Linh Sang bị hai gã môn đồ của Phá Thanh Thành chọc ghẹo, sàm sỡ. Lâm Bình Chi ngồi bàn bên tức giận, ra tay nghĩa hiệp, can thiệp, che chở cho Nhạc Linh Sang. Chàng ta ẩu đả rất hăng, lỡ tay, đâm chết người. Khi ấy, Lâm Bình Chi chỉ là chú ngựa non háu đá, chứ võ công còn thua kém rất xa người con gái mà mình che chở. Nhưng lòng cô gái xinh đẹp đang tuổi cập kê đã nảy mầm tình cảm và sự ngưỡng mộ. Trong mắt nàng, Lâm Bình Chi là một chàng thư sinh rất đẹp trai, dũng cảm, cao thượng, chiến đấu quên mình vì nàng. Nhưng cơ duyên rung rủi đã đưa hai người đến với nhau, như là sự an bài của số phận. Đầu tiên là khi vợ chồng Lâm Chấn Nam và cậu con trai Lâm Bình Chi bị Phái Thanh Thành áp giải đưa đi. Sau trận tàn sát kinh hoàng ở Phước Oai Tiêu Cục, Nhạc Linh Sang đã ra tay giải thoát cho Lâm Bình Chi. Nàng chém đứt dây trói, quăng Lâm Bình Chi lên lưng ngựa, giục chàng ta chạy trốn. Hành động của nàng là sự trả ơn, nhưng đã cho thấy sự xác lập cảm tình của Nhạc Linh Sang đối với Lâm Bình Chi. Cơ duyên dẫn Lâm Bình Chi trở thành môn đệ của Hoa Sơn Phái. Hai người từ đây thành đồng môn huynh đệ, cùng tập luyện võ công, là điều kiện thuận lợi và lý tưởng để hiểu, gần gũi và thân thiết với nhau. Rất nhanh, Nhạc Linh Sang ngày càng cảm mến, thông cảm, hay chính xác hơn là thương cảm cho hoàn cảnh mồ côi đáng thương của anh chàng công tử Lâm Bình Chi. Hơn ai hết, Nhạc Linh Sang biết rõ Lâm Bình Chi có mục tiêu và quyết tâm lớn nhất đời mình là trả thù, rửa nhục cho cha mẹ và danh dự của Phước Oai Tiêu Cục, vốn bị Phái Thanh Thành hãm hại vô cùng tàn độc, võ lâm coi thường. Chính vì tình cảm, Nhạc Linh Sang lén dạy võ công, kiếm pháp cho ý trung nhân theo kiểu đi tắt, vượt quyền. Trạy mình là con gái trưởng môn, Nhạc Linh Sang nhiều lần công khai bênh vực Lâm Bình Chi, khiến các đồng môn khó chịu. Lệnh Hồ Sung thì đau đớn trong tim, khi người mình yêu thương ngày càng lạnh lẽo. Tình cảm của cặp đôi Sang Chi nhanh chóng trở thành tình yêu, hoàn toàn tự nhiên, trong sáng. Cặp đôi đã có những thời khắc hạnh phúc, say đắm bên nhau. Tác giả Kim Dung đã ghi lại giây phút cặp đôi Sang Chi, tay trong tay, chung sát mái đầu, tình tứ trong căn nhà cũ ở ngõ Hướng Dương, khi cùng tìm kiếm phổ tịch tà. Không quên hình ảnh Nhạc Linh Sang một mình cưỡi ngựa giữa đêm, đuổi theo lệnh Hồ Sung để đòi kiếm phổ cho Lâm Bình Chi. Nàng quy kết đại sư ca đã ra tay sát hại Lâm Bình Chi. Lệnh Hồ Sung đã bị tiểu muội giáng tội oan, nhưng càng cho thấy vì tình cảm, Nhạc Linh Sang đã thiên vị, hết lòng hỗ trợ, giúp đỡ cho Lâm Bình Chi, tha thiết mong gã có cơ hội luyện được tịch tà kiếm pháp,
để trả mối thù cho thân phụ mẫu. Cặp đôi cùng nghịch tuyết, khắc những dòng chữ thề hẹn suốt đời bên nhau, không bao giờ lìa xa. Tình cảm giữa hai người là có thật, không gượng gạo giả dối. Dù rằng Lâm Bình Chi không toàn tâm cho chuyện tình cảm như Nhạc Linh Sang, vì phải lo chuyện báo thù cho cha mẹ. Lâm Bình Chi trở thành kẻ tàn độc vì luyện tịch tà kiếm pháp, nhưng tất cả đã đột ngột thay đổi. Lâm Bình Chi trở thành một con người hoàn toàn khác, đối xử tàn nhẫn, lạnh lùng và tệ bạc với Nhạc Linh Sang. Tất cả đều là do Lâm Bình Chi đã lấy lại được pho kiếm phổ tịch tà kiếm pháp của dòng họ nhà mình. Có bí kíp võ công thượng thừa trong tay, họ Lâm bất chấp hậu họa, lao vào luyện tịch tà kiếm pháp. Bi kịch là, để luyện thành tịch tà kiếm pháp, bắt buộc Lâm Bình Chi phải tự cung, tức là tự cắt bỏ tinh hoàng, để trở thành một kẻ nam không ra nam, nữ không ra nữ. Cùng với những biến đổi về tâm sinh lý, sự đa nghi, ghét phụ nữ, độc ác, tàn nhẫn, thích ăn mặc lòe loẹt, giọng nói trở nên the thé như nữ nhân. Thương thay, chính Nhạc Linh Sang là người đã phải lãnh nhận những hậu họa ấy từ Lâm Bình Chi. Nhạc Linh Sang cuối cùng được cha đồng ý cho kết hôn với Lâm Bình Chi. Nàng những tưởng cả hai sẽ có hạnh phúc viên mãn bên nhau, nhưng không. Lúc này Lâm Bình Chi đã tự cung để luyện tịch tà kiếm pháp. Như vậy, hai người tuy bề ngoài là vợ chồng, nhưng thực chất không có ái ân. Lâm Bình Chi lấy Nhạc Linh Sang cũng là để che mắt nhạc phụ. Lúc này Nhạc Bất Quần nghi ngờ chàng rể luyện tịch tà kiếm pháp. Nhạc Linh Sang không một lần nói lời oán trách Lâm Bình Chi. Nàng khẳng định y đối xử rất tốt với mình khi cha dò hỏi. Nhờ đó mà Lâm Bình Chi thoát chết dưới tay Nhạc Bất Quần. Lâm Bình Chi sau khi luyện thành tịch tà kiếm pháp đã trả được mối thù cho cha mẹ. Từ đó, y có mộng trở thành cao thủ đệ nhất võ lâm, trở nên cao ngạo, độc ác. Trong một trận chiến hung hiểm, y bị trúng độc cả hai con mắt, trở thành mù lòa. Để bảo toàn mạng sống giữa muôn trùng nguy hiểm trên chốn giang hồ, Lâm Bình Chi lạnh lùng tàn nhẫn, dùng đoản đao sát hại chính vị hôn thê của mình là Nhạc Linh Sang, chứng minh lòng trung thành với chưởng môn Tung Sơn phái Tả Lãnh Thiền. Trước khi xuống tay, y đã bạc bẽo chửi bới nhục mạ xúc phạm, khiến Nhạc Linh Sang vô cùng bất ngờ, bẽ bàng, đau khổ. Lạ thay, Nhạc Linh Sang nhất mực vẫn không một lời oán hận y, vẫn nguyện một lòng theo y suốt đời. Nàng nói với Lâm Bình Chi: ta đã là người nhà họ Lâm, dù Bình đệ có đuôi mù hay thế nào, thì ta cũng chăm sóc suốt đời, không thay lòng đổi dạ. Đáp lại tấm lòng tha thiết sắc son, Lâm Bình Chi đạp Nhạc Linh Sang xuống đất, miệng hét: cút đi. Sau khi nghe Lâm Bình Chi cho biết y đã tự thiến nên không bao giờ có thể làm chồng, Nhạc Linh Sang bị sốc, nàng nghẹn ngào: ta là người bất hạnh, ta sẽ xuống tóc đi tu. Phúc Lâm Tử vẫn hết lòng vì người mình yêu, không lời oán hận. Giây phút Lâm Tử do lưỡi dao oan nghiệt của Lâm Bình Chi trong vòng tay của đại sư ca Lệnh Hồ Xung, Nhạc Linh Sang vẫn không một lời oán hận kẻ đã bạc bẽo sát hại mình. Nàng tự bao biện, bênh vực cho Lâm Bình Chi. Nàng tha thiết dặn lại ước nguyện cuối cùng của mình là Lệnh Hồ Xung phải hứa sẽ che chở cho Lâm Bình Chi suốt đời. Vì lúc này y đã mù lòa, rất đáng thương và cô độc, không có ai là bạn trên cõi đời. Nhạc Linh Sang chính là đã hiểu rất rõ con người Lâm Bình Chi, với tấm lòng vị tha, che chở dành cho y. Chỉ duy nhất Nhạc Linh Sang mới tốt với hôn phu như vậy. Nhạc Linh Sang từ giã cõi trần trong đau đớn, cả thể xác và tâm hồn. Nhưng trên môi, nàng vẫn nở nụ cười hạnh phúc khi nghĩ về người con trai mà mình đã yêu, với tất cả tấm lòng trung thủy, tha thiết, hy sinh. Môi nàng mấp máy khúc sơn ca mà Lâm Bình Chi đã dạy cho nàng khi hai người bắt đầu yêu nhau. Bài hát hai người đã cùng hát biết bao lần giữa núi rừng Hoa Sơn. Nhạc Linh Sang là người con gái bất hạnh và khờ dại trong tình yêu trong mắt nhiều người.
Nhưng phải chăng điều đó không đúng? Nàng không đi đến được sự kết thúc viên mãn trong tình yêu, nhưng nàng đã có những giây phút hạnh phúc với Lâm Bình Chi và tự thấy lòng mãn nguyện, không trách móc, không hối tiếc. Nàng ra đi, nhưng mọi suy nghĩ tình cảm dành cho Lâm Bình Chi vẫn nguyên vẹn, trong sáng và cao cả biết bao. Tình yêu của Nhạc Linh San dành cho Lâm Bình Chi không phải là được che chở yêu thương như kiểu mong ước thông thường của bao người con gái, mà chính là nàng đã hết lòng yêu thương, che chở và bênh vực ý trung nhân của mình. Nàng là phái yếu nữ nhi, nhưng trong tình yêu đã cư xử như một đấng nam nhi, chính trực, vững vàng. Nói về Lâm Bình Chi, hẳn nhiều người không ưa anh chàng thư sinh đẹp trai đã nẫng tay trên, chiếm được trái tim của cô gái xinh đẹp Nhạc Linh San. Trong khi đấng quân tử Lệnh Hồ Sung, dù thân thiết với nàng từ nhỏ, chỉ biết khổ đau, tuyệt vọng trong mối tình đơn phương. Trong tình yêu, Lâm Bình Chi là kẻ tệ bạc và tàn nhẫn, nhưng y đã hoàn thành được ước nguyện lớn nhất đời mình là trả xong mối thù cho cha mẹ. Lâm Bình Chỉ đã vượt qua biết bao khó khăn, nhẫn nhịn, chính là y đã đặt chữ hiếu lên trên chữ tình. Nhạc Linh San đáng thương chứ không đáng trách. Nàng không phải là người xấu xa bạc bẽo. Nàng không phản bội Lệnh Hồ Sung. Nhiều người trách và cảm thấy ghét Nhạc Linh San chỉ vì nàng đã không yêu đại sư huynh Lệnh Hồ Sung. Điều đó là không công bằng. Đó không phải là lỗi của nàng. Con tim có những lý lẽ riêng.